hình hài của mẹ cha cho, trí khôn đời dậy đói no tại mình, sang hèn trong kiếp nhân sinh, buồn vui sướng khổ thường tình thế thôi. Không hơn hãy cố bằng người, cho thiên hạ khỏi ai cười ai khinh. Có chí thì ham học, bất chí thì ham chơi. Chí khôn tạo nên người, đức nhân tìm ra bạn. Thành đạt nhờ đức dày, làm nên nhờ có thầy. Đủ đầy nhờ có bạn, hoạn nạn có anh em. Gái ngoan nhờ đức hạnh, trai mạnh nhờ lực cường. Tươi đẹp lắm người thương, lực cường nhiều kẻ mạnh. Dễ thích nghi thì sống, biết năng động thì lên. Đủ tài trí làm nên, đủ sức bền thì thắng. Biết mình khi hoạn nạn, hiểu bạn lúc nguy nan. Nghèo hèn bởi tự ti, ngu si vì tự phụ. Tài đức cao hơn phú, hạnh phúc đủ hơn giàu. Sống trung tín bền lâu, tình nghĩa sau hạnh phúc. Đủ tài thì đỡ cực, đủ sức thì đỡ nghèo. Dốt nát hay làm theo, hiểu biết nhiều thì lợi. Hỏng việc vì hấp tấp, va vấp bởi vội vàng. Cảnh giác với lời khen, bình tâm nghe lời trách. Quá nghiêm thì ít bạn, dễ dãi bạn khinh nhờn. Không hứa hão là khôn, không tin sang ít vạ. Làm ơn đừng mong trả, được ơn nhớ đừng quên. Nhu nhược bị ép chèn, quá cường thường bị gãy. Cái quý thì khó thấy, dễ lấy thường của tồi. Của rẻ là của ôi, dùng người tồi sinh vạ. Đẹp lòng hơn tốt mã, nền nã hơn kiêu kỳ. Thận trọng từng bước đi, xét suy khi hành động. Hiểu biết nhiều dễ sống, luôn chủ động dễ thành. Thận trọng trước lợi danh, giữ mình đừng buông thả. Tránh xa phường trí trá, tai vạ bời nề nang. Tài giỏi chớ khoe khoang, giàu sang đầy kinh kiểu. Học bao nhiêu vẫn thiếu, hiểu bao nhiêu chẳng thừa. Nhân đức chớ bán mua, được thua không nản chí. Đủ đức tài không ngụy, đủ dũng khí chẳng hàng. Có vợ đàn thì sang, có bạn vàng thì quý. Đói nghèo vì bệnh sĩ, quận trí dễ làm liều. Tỉnh táo với tình yêu, biết điều khi yếu thế. Lo việc nhà chớ kể, ân nghĩa chớ đếm đong. Giữ chọn chữ hiệu chung, với tổ tiên gia tộc. Cây tốt tươi nhờ gốc, người phúc lộc nhờ nguồn. Sống bất nghĩa tai ương, sống bất lương tù ngục. Phải cầu xin là nhục, phải khuất phục là hèn. Hay đố kỵ nhỏ nhen, hay ép chèn độc ác. Lắm người phải bàn bạc, lắm dân chuân biết nhiều. Với mình phải nghiêm minh, với chúng sinh nhân ái. Đang thắng phòng khi bại, gặt hái phòng mất mùa. Thói quen thường khó chừa, say xưa thường khó tình. Sống ỷ lại ăn sẵn, dễ bạc phận tán mình. Sống dựa dẫm ngu đần, sống bất cần phá sản. Hay đua đòi hoạn nạn, quá nể bạn tai ương. Gia đình chồng yêu thương, sống nhịn nhường hì hà. Thiếu tình thương man trá, gần vàng đá cũng tan. Biết dạy dỗ con ngoan, chịu bảo ban con giỏi. Tinh khôn nhờ học hỏi, cứng cỏi nhờ luyện rèn. Sống vì nhau dễ bền, sống vì tiền đổ vỡ. Rèn con từ mới nở, khuyên vợ lúc mới về. Muốn hiểu cần lắng nghe, thích khoe thì chí cạn. Kẻ tồi chơi xấu bạn, khốn nạn quên mẹ cha. Tốt đẹp hãy bày ra, xấu xa nên đẩy lại. Có ích thì tồn tại, có hại thì diệt vong. Nhiều tham vọng long đong, lắm ước mong lật đận. Hay vội vàng hối hận, quá cẩn thận lỗi thời. Hiểu được người là sáng, hiểu được bạn là khôn.
khiêm tốn là tự tôn, kiêu căng là tự sát. Hứa trước thì khó đạt, hèn nhát thì khó thành. Thù hận bởi lợi danh, tranh giành vì chức vị. Giàu sang hay đố kỵ, tài trí sinh ghét ghen. Tham giàu thì cuồng điên, tham quyền thì độc ác. Vì tiền thì dễ bạc, vì tình nghĩa bền lâu. Người hiểu nói chọn câu, người dốt lâu phách lối. Có quyền thì hám lợi, có tội thường xun xoe. Khờ dại hay bị lừa, nói bừa hay vả miệng. Đa ngôn thì tai tiếng, ngậm miệng dễ được tin. Hám lợi hay cầu xin, hám quyền hay xu nịnh. Tham quan thường bất chính, xu nịnh thường gian tà. Lười biếng hay kêu ca, thật thà hay oan trái. Thẳng thắn hay bị hại, thông thái hay bị ngờ. Chiều con quá con hư, tiền của dư con hỏng. Giàu mạnh thường thao túng, nghèo vụng dễ theo đuôi. Người tài giỏi khó chơi, kẻ chay lười khó bảo. Thành tâm thì đắc đạo, mạnh bạo việc dễ thành. Quân tử thì trọng danh, tiểu nhân thường trọng lời. Bất tài hay đua đòi, lọc lõi khó khiêm nhường. Tình nghĩa thường khó quên, nợ nhân duyên khó trả. Khó thuần phục kẻ dĩ, khó phòng bì tướng tài. Biết chấp nhận thành thơi, hay hận đời đau khổ. Của quý thì khó giữ, con cầu tự khó nuôi. Nhà dư của hiếm hoi, nhà lắm người bạc cạn. Khó cần người quá sạch, vắng khách tài quá nghèo. Dễ nổi danh kỵ hiền, dễ kiếm tiền khó giữ. Kiếp người là duyên nợ, lành vỡ lẽ thường tình. Bại thành từ lực trí, thời gian đừng uổng phí. Biết suy nghĩ sâu xa, vững vàng khi thành bại. Cần học hành mãi mãi, sẽ gặt hái thành công.